Thời gian cứ trôi, ánh sáng dần trải đều lên khắp hòn đảo, không khí dần ấm lên. Tôi thức dậy khi mặt trời đã sáng từ bao giờ. Tôi nhìn ngắm xung quanh, rồi thấy Stego vẫn đứng bất động phía trước. Tôi học và chế tạo cái yên cho nó. Nguyên liệu khá là rẻ, tôi có thể chế ngay lúc này. Chế xong, tôi lắp yên cho nó. Tôi cũng hiếu kỳ các kỹ năng của nó. Tôi cưỡi nó lên đồi, nơi có ánh sáng chiếu rọi. Tôi ngồi lọt thởm giữa hai hàng gai trên lưng nó. Nhìn thấy thì có hai kỹ năng chủ động đặc biệt, một cú quật đuôi tầm thấp và một kiểu quật đuôi tầm cao. Quả quật đuôi tầm cao có kèm hiệu ứng xé gió, có lẽ là một cú quật roi đầy uy lực. Và đặc biệt nó có khả năng thay đổi chế độ, có thể nhận biết qua màu của xương gai to trên lưng. Có tổng cộng 3 chế độ khác nhau, lần lượt là màu xanh, màu vàng và màu cam. Với chế độ gai màu cam, khi quật đuôi tầm thấp vào những cái cây sẽ thu hoạch được rất nhiều gỗ và một ít thách, nhưng quật tầm cao thì chẳng thu hoạch được gì. Với chế độ màu xanh, khi quật tầm thấp trúng cây và bụi thì sẽ thu hoạch được một ít trái cây từ bụi, một ít gỗ từ cây và rất nhiều thách. Quật tầm cao cũng chẳng có tác dụng gì. Đối với chế độ gai màu vàng, khi quật đuôi vào bụi cây hỗn hợp thì sẽ thu hoạch được rất nhiều trái cây, nhiều thách và một ít gỗ. Vậy là tôi có thể thu hoạch được gỗ từ chế độ gai màu cam và thu hoạch trái cây từ chế độ gai màu vàng. Với chế độ gai màu xanh, tôi vẫn chưa biết được công dụng chính của nó. Trong lúc thử các kỹ năng, tôi vô tình đánh trúng một con Ankylo đang đi lẫn trong những cây bụi. Tôi cũng đánh trả nó bằng những cú vuốt roi tầm thấp đầy uy lực. Tôi vô tình sử dụng quật tầm cao và găm được đuôi vào con Ankylo đối diện gây chảy rất nhiều máu. Tôi thử lại lần nữa, sau đó tôi thử đổi chế độ và thử lại. Quả găm đuôi vẫn có tác dụng đối với các kỹ năng khác màu. Tôi xuống khỏi Stego ra hiệu cho nó tấn công. Tôi đứng ngoài quan sát. Nó liên tục quật quả đuôi đầy gai và ép con Ankylo kia xuống nước. Với tốc độ quật liên tục làm con Ankylo không có cơ hội đánh trả. Hạ được nó, tôi thu thập chút thịt và dẫn Stego trở về nhà. Sau quá trình thử kỹ năng, tôi đã nhổ sạch tất cả cây cối khu vực này, thật trống trải. Tôi trở về đi ngang luống cây mà tôi trồng, cây đã phát triển cao lên được một chút. Tôi về nhà làm một cái tủ lạnh để cất đồ, đặt cái cối đá mới để nghiền đá thành bột. Tôi đem bột đá bỏ vào tủ lạnh. Tôi bỏ tất cả đồ cần bảo quản vào tủ lạnh, sau đó cất bớt đồ cồng kềnh vào tủ để xả sạch trọng lượng trên người. Tôi ra người với Stego lấy những thứ tôi cần đem về, đem trộn thịt thối với Nacoberry để làm thuốc gây mê. Bỏ nguyên liệu vào cối đá xong, tôi chạy dọc bờ biển gọi tất cả hú heo tôi trở về trung tâm. Thấy hai con trái tim thì những con raptor, tôi cài đặt cho chúng đứng yên tại chỗ. Con thứ nhất, con thứ hai, con thứ ba, con thứ tư. Ủa, rồi con này không phải raptor thì đứng đây làm chi? Tôi đuổi nó đi. Để cho những con raptor làm việc, tôi leo lên Pteranodon để thử lại kỹ năng của nó. Kỹ năng đầu đơn giản chỉ là cạp bằng cái mỏ sắc nhọn của nó. Kỹ năng tiếp theo, nó với chân để làm cái gì đó, tôi đoán trong đầu. Sau đó tôi thử bay lại gần con Dodo của tôi để sử dụng kỹ năng. Chính xác như dự đoán, nó có thể gấp được động vật nhỏ bay lên. Vô tình, giấc mơ được bay lên bầu trời của con Dodo từng tâm sự với tôi đã trở thành hiện thực. Và kỹ năng cuối cùng của nó chính là xoáy để lao thẳng về phía trước. Nhưng kỹ năng này mất rất nhiều thể lực. Hiện tại chỉ có thể xoáy 2 phát là đuối sức. Tôi trở về chế một lô tên gây mê mới để chuẩn bị bay vào đất liền. Chế xong tôi bay đến vị trí gần đất liền nhất của hòn đảo để nghỉ mệt. Nghỉ mệt xong tôi bay hẳn vào đất liền. Bay trên biển tôi có thể nhìn thấy được một con cá mập to tướng đang ở dưới biển. Tôi bay tiếp vào drop trong bờ biển. Mở ra có 2 thứ trông như bản vẽ. Tôi lấy ngay và bay lên cao. Nhưng sực nhớ đến 2 con raptor đang làm việc nên phải trở về gấp. Không thì trứng sẽ bị hỏng mất. Lo vội vàng mà quên cho con Pteranodon nghỉ mệt. Nó đuối sức khi gần đến bờ. Tôi nhảy xuống để tiếp tục chạy nhanh vào trung tâm. Tranh thủ thời gian cho con Pte nghỉ mệt. Tôi tiếp tục nhảy lên khi nó bay đến gần. Bay nhanh vào bầy raptor. Thật may mắn là thời tiết đã ủng hộ nó, quả trứng nở thành công mà không bị hỏng. Tôi nhận nuôi nó, sau đó tôi cho phép bầy raptor của tôi đi tự do. Tôi đấm phát vì nó vẫn chần chừ không chịu đi. Vì hòn đảo khá là an toàn nên tôi cũng cho phép con baby đi dạo chơi. Đút cho nó miếng thịt để chống đói. Tôi cưỡi Pteranodon tiếp tục vào đất liền. Tôi bay lượn quanh thì thấy đất liền rõ là nguy hiểm. Tôi thấy con khủng long bạo chúa đang săn mồi phía dưới. Tôi chuyển hướng bay lên vách núi nhìn xuống, thấy một con rết đang săn mồi và 2 con khủng long có ánh khói màu cam bốc lên. Không cần thử tôi cũng biết là rớt xuống đó chắc chắn sẽ đi vào cửa tử. Không muốn bước lên tử lộ, tôi bay tiếp về phía trước thì có một hõm núi kỳ lạ. Tôi bay vào gần vách thì phát hiện có một cái hang tối ôm. Cầm đuốc đi vào thì thấy có một số tinh thể lấp lánh. Tôi cầm cúp đập thử thì thu được một số lượng Rito qua mỗi phát gõ. Kèm đó là một chút nấm hiếm gì đấy. Tôi đi vào sâu hơn thì bị cái nóng rát da rát thịt. Tôi thấy phía trước có rất nhiều động vật sống trong hang, có vẻ rất là nguy hiểm. Một bên thì có một hạt dung nham nóng chảy. Ở đây máu liên tục bị tuột. Cảm thấy nguy hiểm, tôi chạy ngược trở ra cửa hang thì trời cũng đã chập tối. Tôi leo lên Pteranodon thì nó không chở nổi tôi. Tôi bỏ bớt một chút Rito để cho nhẹ. Vẫn bay rất chậm, tôi bỏ bớt một phần nữa để có thể bay lượn được tự do. Tôi tìm bản công thức
thì có thể dùng Rito để chế tạo một cái ống nhòm cơ bản. Tôi cần một chút da và fiber để chế. Tôi lấy da từ con Pteranodon hoang dã bên cạnh. Tôi cầm liềm gặt nốt chút fiber. Đủ nguyên liệu, tôi chế tạo ống nhòm rồi bay trở về nhà. Về được đảo an toàn, tôi rút ống nhòm ra xài thử. Ngoại trừ việc nhìn được từ xa, tôi còn có thể xem được cấp độ của nó. Vậy tôi có thể xác định được cấp độ của hố từ xa một cách an toàn. Mệt mỏi, tôi đi trở về căn chòi nhỏ, leo lên giường đánh một giấc. Chưa nghĩ được hôm sau sẽ làm gì. Suy nghĩ mãi thì tôi cũng ngủ lúc nào không hay biết.